Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 20 tháng 8. Trong bản tin ngày hôm nay, FBNC xin chuyển đến quý vị những tin tức nổi bật sau. Trung Quốc tiếp tục khuấy đảo Biển Hoa Đông với một loạt cuộc tập trận đổ bộ đường biển cùng nhiều trang thiết bị và phương tiện hiện đại. Đây là lần đầu tiên POA sử dụng tàu dân sự cỡ lớn tải trọng 10.000 tấn thay cho các tàu vài nghìn tấn như thường lệ. Trước màn thị uy từ bên kia eo biển, Đài Loan củng cố sức mạnh quân sự với các cuộc tập trận diễn ra thường xuyên và liên tục ở nhiều binh chủng. Tuy nhiên mới đây một sự cố hy hữu đã xảy ra khi một chiếc xe tăng của quân đội Đài Loan bị lao xuống dốc. Litva mới đây đã bị Trung Quốc ngừng chuyến tàu chở hàng trực tiếp vì tội làm thân với Đài Bắc. Đài Loan đã nhanh chóng lên tiếng ủng hộ đồng minh. Đài Loan tiếp tục nhận được sự hỗ trợ vững vàng từ phía Mỹ trên nhiều lĩnh vực, từ kinh tế, quân sự đến ngoại giao và mới đây là an ninh và y tế. Những thông tin đáng chú ý khác. Trung Quốc khẳng định Taliban đã thay màu áo mới. Biểu tình chống Taliban lan rộng ở Afghanistan. Tổng thống Mỹ, Taliban phải thay đổi nếu muốn được công nhận. Nhật Bản, chạy đua tranh cử chức thị trưởng Yokohama. Bờ biển Nga xác nhận bùng phát dịch cúm gia cầm H5N1. Tất cả diễn biến mới nhất trên toàn cầu sẽ được FBNC chuyển đến quý vị trong bản tin ngay sau đây. Hôm 19 tháng 8, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Hoa POA đã tiến hành một loạt các cuộc tập trận đổ bộ đường biển cùng nhiều trang thiết bị và phương tiện hiện đại. Đây là lần đầu tiên POA sử dụng tàu dân sự cỡ lớn tải trọng 10.000 tấn thay cho các tàu vài nghìn tấn như thường lệ. Giới chuyên gia quân sự tin rằng loại tàu này có thể hỗ trợ đắc lực cho việc vận chuyển quân trên quy mô lớn trong nhiệm vụ đổ bộ hoặc pháo kích ở bờ biển. Trong cuộc tập trận này, hơn 10 loại phương tiện, bao gồm pháo tự hành, xe bọc thép lội nước và xe tải quân sự đã được đưa lên tàu vận chuyển bọc hải nhằm chuẩn bị cho chuyến hành quân đường dài. Đài CCTV đưa tin rằng cuộc tập trận này nhằm mô phỏng các cuộc tấn công chiếm đảo, phong tỏa đường biển và bến cảng. Theo thông tin được công bố, tàu bọc hải có lượng choán nước là 24.000 tấn, dài 164 m và rộng 25 m và có thể chở hơn 300 phương tiện các loại. Một chuyên gia quân sự Trung Quốc giấu tên nói với Thời báo Hoàn Cầu rằng việc sử dụng các tàu phà dân sự cỡ lớn là phương án hiệu quả và nhanh chóng để vận chuyển binh lực và khí tài quy mô lớn trong các nhiệm vụ đổ bộ cường độ cao. Theo lý thuyết, trong các cuộc đổ bộ quy mô cường độ cao, thì các tàu đổ bộ cấp quân sự được thiết kế đặc biệt sẽ được đưa vào trực chiến trong giai đoạn đầu, nhưng do số lượng hạn chế và không được thiết kế để cập cảng dân sự, nên việc trưng dụng các tàu phà dân sự là một giải pháp hiệu quả. Tất nhiên là sau khi không quân và lực lượng biệt kích đã tấn công giải phẫu dọn đường cho khu vực đổ bộ. Trong lịch sử chiến tranh, việc sử dụng các tàu dân sự vào mục đích đổ bộ là không hiếm, đơn cử như cuộc đổ bộ lên bờ biển Normandy, Pháp trong Thế chiến thứ hai. Hôm 17 tháng 8, Bộ Tư lệnh Quân khu phía Đông đã điều động hàng chục máy bay săn ngầm và tiêm kích chiến đấu đến các khu vực Tây Nam và Đông Nam của đảo Đài Loan để tiến hành các cuộc tập trận đường không và săn ngầm. Hồi tháng trước, một đơn vị tăng thiết giáp thuộc Lữ đoàn Vũ trang hỗn hợp đổ bộ, trực thuộc Tập đoàn Quân số 73 của POA, đã sử dụng một bến cảng và một tàu phà dân sự trong cuộc tập trận chuyển quân đường dài vượt biển, được đánh giá là quy mô nhất từ trước đến nay của Hải quân nước này. Trước sức ép ngày càng tăng từ bên kia eo biển, Đài Loan đang ra sức củng cố sức mạnh quân sự với các cuộc tập trận diễn ra thường xuyên và liên tục ở nhiều binh chủng. Tuy nhiên mới đây một sự cố hy hữu đã xảy ra với quân đội Đài Loan khi một chiếc xe tăng của Bộ Tư lệnh khu vực Lan Giang đã trượt khỏi một con dốc khiến cho 2 binh sĩ bị thương nhẹ. Cụ thể hơn, hôm 19 tháng 8, Quân đoàn 6 của Đài Loan cho biết chiếc xe tăng M60A3 khi đang tham gia diễn tập tại căn cứ Hoa Khẩu thì hệ thống phanh bị lỗi, khiến chiếc xe tăng nặng hàng chục tấn trượt khỏi sườn đồi. Chỉ huy chiếc xe tăng đã nhanh trí xử lý sự cố đúng kỹ thuật nên tất cả các thành viên đều được đưa ra ngoài an toàn. Sau khi kiểm tra y tế tại bệnh viện địa phương, các binh sĩ được xác nhận chỉ bị các vết bầm nhẹ. Đại diện Lục quân Đài Loan cho biết, một đội đặc nhiệm đang tiếp tục điều tra nguyên nhân vụ tai nạn để rút kinh nghiệm, đồng thời cũng tăng cường huấn luyện, phòng ngừa rủi ro, đảm bảo an toàn cho các hoạt động sắp tới. Lục quân Đài Loan nhấn mạnh, huấn luyện an toàn chắc chắn là cơ sở tạo nên sức mạnh chiến đấu của hòn đảo này. Được biết, trong 2 ngày 16 tháng 8 và 17 tháng 8, lực lượng không quân và hải quân Đài Loan cũng đã tiến hành các cuộc tập trận riêng rẽ ở phía tây nam của hòn đảo. Không chỉ chống chọi với những màn thị uy quân sự, Đài Loan còn bị Trung Quốc gây khó dễ trên chiến trường ngoại giao bằng việc thẳng tay trả đũa những ai làm thân với Đài Bắc. Điển hình nhất là trường hợp của Litva. Sau khi đồng ý cho phép Đài Loan mở văn phòng đại diện tại thủ đô Vilnius, Litva đã hứng chịu không ít sóng gió từ Bắc Kinh. Gần đây nhất là việc Trung Quốc đã ngừng các chuyến tàu chở hàng trực tiếp đến Litva.
Hôm 19 tháng 8, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan đã lên tiếng bảo vệ đồng minh Bắc Âu và kịch liệt phản đối việc Trung Quốc chính trị hóa những hoạt động trao đổi kinh tế và thương mại bình thường. Phát ngôn viên Đài Loan Âu Giang An cho biết, đã xác minh với nhiều bên và khẳng định việc Tập đoàn Đường sắt Nhà nước Trung Quốc hủy các chuyến hàng vận chuyển đến Litva là đúng sự thật. Bà nói rằng, Đài Bắc lên án việc Bắc Kinh sử dụng thương mại để đe dọa cuộc sống và hạnh phúc của người dân Litva, đồng thời kêu gọi cộng đồng quốc tế tôn trọng tinh thần thương mại tự do và tuân thủ hệ thống thương mại quốc tế dựa trên quy tắc, ổn định kinh tế, duy trì sự thịnh vượng và bảo vệ các quyền cơ bản của công dân toàn cầu. Bà Âu nhấn mạnh, Đài Loan sẽ tăng cường quan hệ đối tác với các nước cùng chí hướng, trong đó có Litva, trên cơ sở thúc đẩy trao đổi kinh tế, thương mại và liên kết đầu tư. Phát ngôn viên Đài Loan cũng kêu gọi các đối tác dân chủ cùng ủng hộ quốc gia Baltic và thể hiện sự đoàn kết tương trợ lẫn nhau, đồng thời đề cao các giá trị chung của nền dân chủ và tự do. Mâu thuẫn giữa Litva và Trung Quốc đang ngày càng leo thang. Đỉnh điểm là sau khi Trung Quốc đã triệu hồi đại sứ của mình ở Vilnius về nước và yêu cầu Litva làm điều tương tự. Phía Bắc Kinh đã nhiều lần cảnh báo rằng Litva sẽ phải đối mặt với hậu quả tiềm tàng nếu không kịp thời sửa chữa những sai lầm trong quan hệ ngoại giao với Đài Loan, vi phạm nghiêm trọng chính sách một Trung Quốc. Một số giới chức Litva giấu tên cho rằng lệnh trừng phạt tuyến vận tải là một trong những lệnh trừng phạt mà Trung Quốc không ngừng nhắc nhở Litva. Trong tương lai, Bắc Kinh có thể sẽ thực thi nhiều biện pháp khác. Tuy nhiên, giao dịch thương mại giữa Litva và Trung Quốc không đáng kể, nên quốc gia Baltic này không ngại phật lòng ông lớn như nhiều quốc gia châu Âu khác. Bên cạnh Litva, Đài Loan còn nhận được sự hỗ trợ vững vàng từ phía Mỹ trên nhiều lĩnh vực, từ kinh tế, quân sự đến ngoại giao. Bà Sandra Aukus, tân trưởng đại diện văn phòng Đài Bắc của Hiệp hội Mỹ tại Đài Loan, sẽ có cuộc gặp với các quan chức hòn đảo trong tuần này để thảo luận về hợp tác giữa Hoa Kỳ và Đài Loan trong nhiều lĩnh vực, bao gồm an ninh mạng và y tế. Cơ quan tư pháp Đài Loan cho biết, bà Aukus đã có buổi làm việc với người đứng đầu Tsai Ching-sen và các quan chức hòn đảo vào hôm thứ Ba ngày 17 tháng 8. Hai bên đã thảo luận về cách thức hợp tác tăng cường an ninh mạng, bảo vệ nhân quyền, chống tình trạng tham nhũng, rửa tiền khủng bố và tội phạm ma túy. Bà Aukus nói rằng, an ninh mạng là một vấn đề quan trọng và Mỹ sẵn sàng phối hợp với Đài Loan trong lĩnh vực này. Đôi bên sẽ cùng thảo luận giải pháp đảm bảo cân bằng giữa ngăn chặn hoạt động tội phạm và bảo vệ nhân quyền trong thế giới mạng. Ngày 18 tháng 7, bà Aukus tiếp tục có buổi làm việc với Bộ trưởng Y tế và Phúc lợi Đài Loan, Chen Shih-chung. Trong cuộc họp, người đại diện Hoa Kỳ nhấn mạnh tầm quan trọng của việc hợp tác với Đài Loan về các vấn đề y tế, cùng nhau giải quyết những thách thức chung. Đồng thời, Mỹ cam kết tiếp tục hỗ trợ Đài Loan tham gia vào Tổ chức Y tế Thế giới WHO và các tổ chức quốc tế khác. Ngày 19 tháng 7, bà Aukus đã có cuộc gặp với ông Yu Sin-kun, phát ngôn viên cơ quan lập pháp Đài Loan, để thảo luận về vấn đề bảo mật thông tin trong bộ máy chính quyền và phòng chống nạn tin tức giả. Đồng thời, đại diện hai bên cũng đã có cuộc họp kín trao đổi về hợp tác kinh tế song phương. Ông Yu Si-kun cũng bày tỏ lòng cảm kích với cam kết mạnh mẽ mà Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan dành cho Đài Loan vào hôm 18 tháng 7, trong bối cảnh Trung Quốc liên tục cảnh báo hòn đảo cũng sẽ bị Mỹ bỏ rơi như Afghanistan. Không chỉ khuấy động khu vực Đông Á, Trung Quốc cũng tăng cường sự hiện diện của mình ở Trung Á, đặc biệt là sẵn sàng thiết lập quan hệ với chính phủ mới do Taliban nắm quyền. Hôm 19 tháng 8, ông lớn châu Á đã bày tỏ sự tin tưởng tuyệt đối dành cho Taliban, rằng lực lượng này đã thay da đổi thịt và sẽ không lặp lại lối hành xử cực đoan như trong quá khứ. Cụ thể, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh nói rằng, kể từ khi tiến quân vào Kabul hôm Chủ nhật ngày 15 tháng 8, Taliban đã thể hiện thái độ ôn hòa với thế giới. Họ mong muốn hòa bình, hứa sẽ không trừng phạt kẻ thù cũ và cam kết tôn trọng quyền của người phụ nữ trong khuôn khổ luật Hồi giáo. Chúng tôi nhận thấy nhiều nước liên tục nhấn mạnh sẽ không tin tưởng vào Taliban. Tôi muốn nói rằng không có gì trên thế giới là không thay đổi. Chúng tôi ủng hộ sự kết nối và thấu hiểu để nhìn nhận và giải quyết các vấn đề. Chúng ta không nên chỉ nhìn vào quá khứ mà cần phải đánh giá hiện tại. Chúng ta cần công nhận những hành động cụ thể thay vì lo lắng về những điều tiêu cực đã nghe thấy. Nếu chúng ta giữ quan điểm bảo thủ không theo kịp thời đại, không nhìn vào thực tế, thì rõ ràng là chúng ta đang cố chấp một cách ngu ngốc và sẽ không gặt hái được điều gì thực chất và ý nghĩa từ tư duy như thế cả. Ông bà ta có câu, ngựa quen đường cũ. Liệu Trung Quốc có đang lạc quan thái quá và chủ quan khi tin tưởng Taliban hay không? Vì ngay trong ngày Bắc Kinh đưa ra thông điệp Taliban đổi khác, thì lực lượng này đã thẳng tay xả súng vào những người biểu tình phản đối chính quyền mới, khiến nhiều người trong số đó thiệt mạng. Cụ thể, trong một đoạn video được ghi lại bởi một hãng thông tấn địa phương ở Kabul cho thấy, đám đông những người biểu tình đang diễu hành quanh thủ đô, cầm theo quốc kỳ và hô khẩu hiệu, kỷ niệm ngày Afghanistan độc lập thoát khỏi ách đô hộ của Anh vào năm 1919. Ở các thành phố khác trên cả nước, các cuộc biểu tình cũng diễn ra đồng loạt nhằm chống lại việc Taliban cầm quyền. Truyền thông đưa tin, có một số người dân xé lá cờ trắng của lực lượng này.
Nhân chứng cho biết, một số người đã thiệt mạng khi các chiến binh xả súng vào đám đông biểu tình ở tỉnh Asadabad, miền đông Afghanistan. Các cuộc biểu tình quy mô nhỏ diễn ra gần như hàng ngày và thảm cảnh hàng nghìn người đang cố gắng tháo chạy khỏi đất nước là minh chứng rõ nét nhất cho những thách thức mà Taliban phải đối mặt nếu muốn ổn định tình hình ở Afghanistan. Trước đó, Taliban chỉ mất 4 ngày để chiếm được thủ đô Kabul, khiến cho Tổng thống Ashraf Ghani phải bỏ trốn sang các nước láng giềng. Ngay cả Mỹ và các đồng minh cũng không thể lường trước được đà tiến công nhanh như chớp của lực lượng này. Trái với Trung Quốc, trong một cuộc phỏng vấn với đài ABC phát sóng hôm 19 tháng 8, Tổng thống Mỹ Joe Biden nói rằng ông không nghĩ Taliban đã thay đổi niềm tin cốt lõi của mình và khẳng định Taliban phải quyết định xem họ có muốn được cộng đồng quốc tế công nhận hay không. Tôi nghĩ rằng Taliban đang phải trải qua giai đoạn khủng hoảng để tự vấn và quyết định liệu họ có muốn được cộng đồng quốc tế công nhận là một chính phủ hợp pháp hay không. Tôi không chắc họ muốn như vậy vì niềm tin tôn giáo đã thấm vào trong xương tủy của họ rồi, ông nói. Tổng thống Mỹ cũng cho rằng dù vậy, Taliban vẫn đang phải vật lộn với bài toán kinh tế. Liệu họ có thức ăn để sống hay không? Liệu họ có thu nhập để có thể điều hành một nền kinh tế vốn đang yếu kém hay không? Đồng thời, lực lượng này cũng phải quan tâm đến việc họ có thể bảo vệ thành quả và nắm quyền cai trị lâu dài, cũng như đem lại cuộc sống tốt đẹp cho người dân Afghanistan như họ đã cam kết hay không. Tôi không có niềm tin vào bất kỳ điều nào trong số đó, ông nói. Đồng thời cũng khẳng định Mỹ sẽ có những hành động cụ thể để đảm bảo quyền của phụ nữ Afghanistan, không phải bằng việc đưa lực lượng quân sự đến quốc gia Trung Á, mà là tạo áp lực về kinh tế và ngoại giao. Theo truyền thống và luật bất thành văn của Nhật Bản, bất kỳ ứng viên thị trưởng nào nhận được sự ủng hộ từ thủ tướng đương nhiệm sẽ gần như chắc chắn giành được chiến thắng. Nhưng tình thế đã thay đổi trong cuộc tranh cử thị trưởng ở Yokohama năm nay, khi ông Hachiro Okonogi, cựu giám đốc cơ quan an ninh quốc gia với sự hậu thuẫn tuyệt đối của Thủ tướng Yoshihide Suga, lại đang chật vật trong cuộc chạy đua với các ứng viên đối thủ. Cuộc bầu cử năm nay ở Yokohama, thành phố lớn thứ hai của Nhật Bản và là sân sau của ông Suga, đã biến thành cuộc chiến ủy nhiệm cho nền chính trị nước này khi đảng cầm quyền và các đảng đối lập đều dốc toàn lực để hậu thuẫn cho ứng viên của họ. Một trong những đối thủ khó nhằn của ông Okonogi là một cựu giáo sư được ủng hộ bởi đảng Dân chủ lập hiến. Chính quyền hiện tại LDP của ông Suga đang rất tin tưởng vào chiến thắng của ông Okonogi để làm bàn đạp cho đảng cầm quyền trong cuộc tổng tuyển cử sắp tới và cuộc chạy đua vào vị trí lãnh đạo của đảng này. Ông Okonogi là con trai của cựu Bộ trưởng Thương mại Hikosaburo Okonogi, người mà ông Suga từng làm thư ký vào những năm 1970. Do đó, một chiến thắng cho ông Okonogi có thể giúp xoay chuyển tình thế chính trị có lợi cho ông Suga trong việc giữ chức thủ tướng ở nhiệm kỳ tiếp theo. Theo đó, các cuộc thăm dò dư luận mới đây thì tỷ lệ ủng hộ ông Suga hiện nay ở mức 37%, tuy chưa nằm ở vùng đỏ nhưng lại sụt giảm so với thời gian trước. Ở Nhật Bản, mức 30% được gọi là ngưỡng đáy đối với một thủ tướng đang cầm quyền. Nếu sự ủng hộ giảm xuống mức đó, thì việc tiếp tục nắm quyền của thủ tướng sẽ trở nên khó khăn đáng kể. Một cuộc thăm dò của Nikkei vào cuối tháng 7 đã cho kết quả 34%. Tuy nhiên, các cuộc khảo sát của Asahi Shimbun và NHK lại cho kết quả không mấy khả quan khi lần lượt là 28% và 29%. Nhiệm kỳ của ông Suga với tư cách là người đứng đầu LDP sẽ kết thúc vào ngày 30 tháng 9 và chiến dịch cho cuộc đua vào vị trí lãnh đạo đảng LDP dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 17 tháng 9, với cuộc bỏ phiếu diễn ra vào ngày 29 tháng 9. Đối thủ chính của ông Suga là cựu Ngoại trưởng Fumio Kishida, Chủ tịch Hội đồng Nghiên cứu Chính sách của LDP. Trong một tuyên bố mới đây, Bộ Nông nghiệp bờ biển Nga đã xác nhận sự bùng phát của dịch cúm gia cầm H5N1 ở khu vực ngoại ô thủ đô Abidjan và đã tiến hành các biện pháp cần thiết để khống chế. Bộ Nông nghiệp nước này cho biết, đợt dịch bùng phát lần đầu ở tỉnh Ran Bassam vào ngày 20 tháng 7 khiến một số lượng lớn gia cầm mắc bệnh và được tiêu hủy ngay sau đó. Bên cạnh đó, việc vận chuyển gia cầm liên tỉnh cũng tạm thời bị đình chỉ và việc nhập khẩu gia cầm từ các nước khác cũng tạm thời ngừng lại. Các quốc gia lân cận cũng đã tạm thời ban hành lệnh cấm nhập khẩu gia cầm từ bờ biển Nga. Vào tháng 6 và tháng 7 vừa qua, Togo, Niger, Burkina Faso, Senegal và Ghana đã tiêu hủy hàng nghìn gia cầm sau khi phát hiện các trường hợp nhiễm bệnh. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Xin chào và hẹn gặp lại ở các bản tin sau.